Em từng xem một người là thế giới, em tình yêu đằng sau. Họ nói anh xem tình yêu là trò chơi, anh làm em bận tâm. Quá khứ của anh nhiều người tranh ghét, em lại không quen nghe những lời phán xét. Và ta luôn là những câu chuyện của người khác, họ không thể hiểu được anh chỉ qua lời hát. Có những điều anh chỉ nói cho mình em nghe, chuyện tình cảm đâu đơn giản chỉ để đêm khuya. Ta thậm chí không thể nắm tay ở trên xe, những nỗi đau của mình họ chỉ thích đêm xe. Có những đêm như tiền đang căng phòng lạnh tanh, vì người ta sợ em tổn thương ở bên cạnh anh. Hy vọng trong lần yêu này anh sẽ không ngốc, tất cả anh muốn làm là giữ cho em không khóc. Anh trốn đi trốn lại quần áo chỉ là cho mình em thấy, cho mình em. Anh trốn đi trốn lại mỗi hôm nước hoa cho mình.